Tại ASEAN Cup 2019, Iran được đánh giá là một trong những ứng viên sáng giá cho chức vô địch. Dù vắng một vài trụ cột do chấn thương nhưng với chiều sâu đội hình cộng kinh nghiệm cầm quân của huấn luyện viên Carlos Queiroz, đây thực sự là chướng ngại rất lớn cho bất kỳ đối thủ nào ở châu lục. Song, khi trả lời AFC trước thềm giải đấu, cựu thuyền trưởng của Real Madrid vẫn tỏ ra cực kỳ thận trọng khi cho rằng ông và các học trò phải giác và tập trung trong mọi trận đấu. Nhà cầm quân này cũng đánh giá cao sự nguy hiểm của tuyển Việt Nam. Tất nhiên, mọi người đều công nhận tuyển Iran là một đội bóng mạnh với sự tiến bộ rõ rệt về tinh thần kỷ luật. Nhưng thật sai lầm khi nghĩ rằng chỉ Iran có thể dễ dàng đánh bại các đội bóng khác. Các đối thủ không phải chỉ ngồi nhà và theo dõi chúng tôi. Như Qatar, họ đang tập luyện rất chăm chỉ, cả Saudi Arabia cũng vậy. Ngay cả những đội như Palestine hay Việt Nam nữa, họ cũng đang rất quyết tâm. Thật sai lầm khi nghĩ ASEAN Cup là một cuộc chơi dễ dàng. Hãy nhìn Việt Nam, họ có sự tiến bộ vượt bậc trong vài năm qua. Họ có tinh thần tuyệt vời ở thời điểm hiện tại sau khi họ vừa giành được chức vô địch ở một giải đấu quan trọng tại Đông Nam Á. Rõ ràng, những người muốn nghĩ mọi thứ trong bóng đá là dễ dàng chỉ đang cố tình gây nguy hiểm cho hy vọng của chúng ta. Chúng tôi sẽ khiêm tốn, tôn trọng các đối thủ và cố gắng làm hết sức mình. Khi nhận định về Yemen, đội bóng đang bị coi là yếu nhất ở bảng D và được đánh giá là dễ thở nhất với thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo, huấn luyện viên Carlos Queiroz lại tỏ ra đặc biệt cảnh giác. Trận đấu đầu tiên bao giờ cũng khó khăn nhất trong các cuộc chiến kiểu này bởi đội chiến thắng sẽ nắm lợi thế rất lớn để đi tiếp và ngược lại. Do vậy, cuộc chiến đầu tiên với Yemen là cực kỳ quan trọng. Tôi đã kiểm tra kết quả đối đầu giữa Iran và Yemen ở các đội tuyển U17 hay U20. Chưa bao giờ Iran thắng Yemen ở một giải đấu chính thức nào. Còn với đội tuyển quốc gia Yemen, họ có thể hòa hoặc thua, nhưng chắc chắn họ là một đối thủ khó bị đánh bại. Khi đấu Yemen, chúng ta cần phải có tâm lý tốt nhất và tập trung vào chính mình. Chúng tôi phải chơi 90 phút với Yemen bằng niềm cảm hứng, niềm tự hào của người Iran. Chúng tôi phải dồn mọi sự tập trung vào Yemen, không được quan tâm tới bất cứ điều gì khác. Chỉ khi cuộc đấu với Yemen kết thúc, chúng tôi mới được phép nghĩ tới Việt Nam hay Iraq. Theo lịch, ở ASEAN Cup, tuyển Việt Nam lần lượt đối đầu Iraq, Iran và Yemen vào các ngày 8, 15 và ngày 16 tháng 1 năm 2019.